Xin chào quý khán giả đến với kênh Khám Phép Bếp Hoa. Hôm nay tôi sẽ chia sẻ với khán giả cách làm trà trứng. Trà trứng là món ăn của Trung Quốc có nguồn gốc từ tỉnh Chiết Giang. Trà trứng thơm và có vị đặc trưng từ quế, đà hồi, đinh hương. Để làm món này chúng ta cần chuẩn bị trứng gà 10 quả, long nhãn, cây chùm gửi, táo đỏ, hồng trà, đại hồi, quế, đinh hương, gia vị và có đường phèn và tí muối. Giờ chúng ta đi luộc trứng. Rồi các bạn khoan mở lửa ha, các bạn luộc từ nước lạnh lên. Rồi các bạn cho tí muối lên ha. Rồi các bạn mở lửa cho nó sôi. Sau khi nước nó sôi lại thì các bạn hạ lửa nhỏ lại cho thời gian 10 phút rồi mới lấy trứng ra rồi lột vỏ. Rồi sau 10 phút trứng nó chín rồi mình vớt ra mình ngâm nước lạnh cho nó nguội, xong mình lột vỏ. Rồi sau khi trứng nó nguội ha, mình lột vỏ ha. Rồi tiếp theo ha. Rồi bước tiếp theo mình sơ chế nguyên liệu. Long nhãn mình cho khoảng 20g, mình rửa nó trước ha, rửa qua nước lạnh. Rồi táo đỏ mình cho khoảng 10 viên, tương đương với 20g ha. Thì táo đỏ các bạn lưu ý đừng có lấy hạt. Rồi sau khi rửa xong xuôi các bạn vớt nó ra, rửa sơ thôi ha. Rồi đừng ngâm lâu quá, chủ yếu nó đi hết cái bụi ha. Rồi tiếp theo mình rửa cây tầm cưỡi, ở đây mình cho 50g, rửa ra cái ha. Rồi đại hồi mình có 3 bông, rửa sơ ra cái. Rồi với cây mình cho 1 nhánh nhỏ thôi, không cần cho nhiều quá. Rồi đinh hương các bạn cho khoảng 5 nhánh thôi, đừng cho nhiều ha. Rồi mình rửa sơ lại cái. Rửa sơ để cho hết cái bụi ha. Rồi phần hồng trà ở đây mình có 30g, mình không cần rửa. Bước tiếp theo mình nấu trà. Thì ở đây mình cho 2 lít nước. Rồi nước nó sôi ha, mình đổ cây tầm cưỡi vô trước với đại hồi quế vô ha. Rồi nấu khoảng 20 phút rồi mình mới bỏ trà vô. Rồi trong thời gian mình chờ 20 phút, ở đây mình xăm trứng. Các bạn lấy cây tăm, các bạn đừng lấy cây xiên que nó to quá, cái lỗ bự quá ha. Rồi sau 20 phút mình mới bỏ trà vô. Rồi sau khi bỏ trà vô mình hạ lửa nhỏ thiệt nhỏ, 10 phút mình lấy ra lượt lại. Rồi mới 10 phút mình lượt nó lại ha. Rồi sau khi lượt lại xong xuôi các bạn cho đường phèn vô. Ở đây mình cho 200g đường phèn với 2 lít nước ha. Rồi mình cho khoảng 2g muối ha. Rồi sau khi bỏ đường phèn bỏ muối vô, các bạn quậy đường cho nó hòa tan trước.
Mình bỏ trứng vô. Táo đỏ với long nhãn hồi nãy mình rửa rồi, bây giờ mình bỏ vô luôn. Rồi sau khi bỏ vô các bạn đợi nó sôi lại các bạn giảm lửa lại thời gian là 1 tiếng mình dùng được rồi. Sau thời gian 1 tiếng là mình lấy ra, mình có thể dùng được rồi. Rồi vừa rồi chúng ta đã làm xong món trà trứng, mời quý khán giả cùng thưởng thức. Trứng gà sau khi mình ăn vô, cái trứng có thấm vị trà, rồi cái nước thì nó ngọt thanh và nó thơm nhẹ của quế hồi đinh hương. Hẹn gặp lại quý khán giả trong chương trình lần sau.